Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp làm với Hana một món bánh từ bột nếp. Với lớp vỏ bên ngoài rất là giòn, bên trong thì mềm dẻo. Phần nhân vô cùng đặc biệt. Theo khẩu vị nhà Hana, bánh này ăn ngon hơn bánh rán mặn. Và quan trọng là mình chiên bánh không bao giờ bị nổ. Để chuẩn bị phần bột, trước tiên mình sẽ đun sôi 200g nước. Khi nước sôi thì mình sẽ tắt bếp và cho vào son 100g bột tăng mi. Dùng đũa khuấy cho hỗn hợp bột và nước thật là hòa quyện. Sau đó mình sẽ đậy nắp lại và để khoảng 10 phút. Bánh này cô bác, anh chị và các bạn bắt buộc phải dùng bột tăng mi. Bột tăng mi Hana thấy Việt Nam bán rất là nhiều trên Shopee. Phần bột nếp Hana sử dụng 200g, mình sẽ cho vào tô. Thêm vào 1/4 muỗng cà phê muối, 50g đường cát. Đường cát tạo hương vị đặc trưng cho vỏ bánh này. Mình sẽ dùng đũa khuấy đều hỗn hợp và cho vào từ từ 135g nước. Dùng đũa khuấy đều cho hỗn hợp nước và bột được kết hợp. Sau đó mình sẽ dùng tay nhồi cho tới khi hỗn hợp bột thành một khối dẻo mịn. Bột sau khi nhồi xong lấy một ít ra tay, mình vo tròn. Nếu thấy bột dẻo mịn là đạt, nếu thấy bột bị khô nứt thì mình cho thêm một xíu nước vào. Kế tiếp mình sẽ cho khối bột tàng mì vào nhồi đều. Để nhồi bột dễ dàng kết hợp hơn, Hana sẽ bẻ nhỏ khối bột nếp ra. Bột tàng mì khi cho vào để ý là nó vẫn còn nóng ấm, không để bột nguội. Mình cũng sẽ nhồi cho khối bột này thật là kỹ và thật là hòa quyện. Sau đó cho vào 70g dầu ăn hoặc là dầu phộng thì phần vỏ bánh sẽ ngon hơn. Mình lại tiếp tục nhồi phần bột này cho thật là hòa quyện. Phần này cô bác, anh chị và các bạn cố gắng nhồi kỹ một chút thì sau khi chiên bánh sẽ giòn và vỏ bánh sẽ đẹp hơn. Khi nhồi xong thì mình sẽ cho bột vào túi bọc kín lại, dàn đều ra và cho vào tủ lạnh ít nhất là 4 tiếng hoặc là để qua đêm. Bột mình để thật lạnh thì khi tạo hình rất là dễ. Sau khi chiên vỏ bánh sẽ giòn xốp và đặc biệt là lên màu đẹp hơn. Để chuẩn bị phần nhân, Hana lấy 50g củ cải muối, thêm vào một ít nước và một muỗng cà phê muối, trộn đều. Mình để khoảng 15 phút. Mình trộn muối như vậy thì phần củ cải rất là mau nhả mặn. Kế tiếp mình sẽ lấy 40g hành lá cắt nhỏ. Thịt gà thì Hana sử dụng 100g thịt gà. Thịt gà này Hana sử dụng đùi. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng bất cứ loại thịt gà nào mà mình có. Mình cũng đem cắt nhỏ. Thịt heo Hana cũng cắt hạt lựu nhỏ. Mình sẽ sử dụng khoảng 120g thịt. Sau khi ngâm củ cải muối 15 phút, mình đem đi xả nước nhiều lần cho bớt mặn, sau đó vắt ráo và cắt nhỏ. Phần tôm khô sẽ tăng hương vị cho nhân bánh. Hana sử dụng 15g tôm,
Tôm này mình không đem ngâm mà mình đem rửa sạch và để ráo. Tiếp theo mình sẽ đun nóng một muỗng canh dâu. Khi dầu nóng thì cho 1/2 đầu hành dao xào thơm. Và mình sẽ cho hết phần tôm khô vào, xào cho tới khi tôm có mùi thơm thì tắt bếp. Phần tôm này cô bác, anh chị và các bạn có thể giã nhỏ hoặc là mình dùng máy xay cũng được. Cho chảo chiên tôm lúc nãy trở lại bếp, thêm vào một muỗng canh dầu ăn. Dầu nóng thì mình cho hết phần đầu hành dao phi thơm. Sau đó mình sẽ cho lần lượt thịt heo, thịt gà và củ cải muối vào, xào khoảng vài phút. Gia vị nêm vào, Hana sử dụng 1 muỗng cà phê đường cát, 1/2 muỗng cà phê dâu hao, 1 muỗng cà phê nước tương loại nhạt, 1/4 muỗng cà phê hắc xì dầu. Mình sẽ đảo đều lên. Thêm vào 1/4 chén nước lạnh. Trộn đều lên và đậy nắp lại nấu cho tới khi thịt chín hoàn toàn. Sau đó mình sẽ cho hết phần tôm khô giã lúc nãy vào. Để tăng thêm hương vị cho nhân, Hana sử dụng thêm 1/2 muỗng canh rượu nấu ăn và một xíu hắc xì dầu cho lên màu đẹp hơn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không có rượu nấu ăn, mình có thể bỏ qua. Và đặc biệt phần nhân này mình sẽ cho thêm 1/4 muỗng cà phê bột ngũ vị hương. Để tạo độ kết dính cho nhân, Hana sử dụng 1 muỗng cà phê bột bắp và 4 muỗng cà phê nước. Mình sẽ khuấy đều, cho vào hỗn hợp nhân trộn đều. Sau đó cho hành lá vào, đảo đều thì tắt bếp. Phần này Hana quên quay lại. Sorry cô bác, anh chị và các bạn. Nhân này cô bác, anh chị và các bạn nhớ để thật nguội. Mình có thể chuẩn bị trước chung với bột, qua ngày hôm sau thì mình gói bánh. Phần bột sau khi để tủ lạnh khoảng 4 tiếng thì mình sẽ lấy ra ngoài, nhồi lại cho thành một khối. Hana sẽ chia bột ra làm 2 phần. Phần nào mình chưa làm tới thì mình sẽ cho trở lại vào túi và đặt trong tủ lạnh. Lăn khối bột thành hình trụ dài và chia khoảng 33 gram trên một viên. Công thức này Hana làm được 22 cái bánh. Để tạo hình cho bánh, dùng tay nhồi viên bột lại một lần nữa và mình do tròn ấn dẹp, đừng làm mỏng quá. Viên bột này mình ấn dẹp khoảng 6 cm là được. Sau đó mình sẽ tạo một lỗ hổng chánh giữa và cho nhân vào. Nếu thích ăn nhân nhiều, cô bác, anh chị và các bạn có thể cho nhiều hơn Hana. Nhưng mà mình đừng cho nhiều quá, vì mình cho nhiều quá một chút, phần nhân này nó sẽ bị tức và sẽ bị lủng bột. Sau khi cho nhân vào thì mình sẽ ém cho đều nhân lại và dùng tay dán mí bột lại. Và mình sẽ dùng tay ép cho phần bột và phần nhân sát lại với nhau. Mình làm như vậy để phần không khí không lọt vô trong, giúp cho bánh khi chiên không bị nổ. Bánh sau khi tạo hình xong, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đặt trên một khay có chất chống dính là bao ni lông cũng được.
Mình đừng có chất bánh sát với nhau để một chút bánh dính vào, mình chiên sẽ bị lủng bánh. Trong thời gian tạo hình bánh thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ đun nóng sẵn một chảo dầu. Bánh này mình chiên ngập dầu. Cô bác, anh chị và các bạn có thể sử dụng cái xoong nhỏ hơn. Mình chiên bánh ít lại, không nhất thiết phải dùng chảo lớn, tốn nhiều dầu. Vì Hana một chút chiên chân gà nên Hana sử dụng luôn. Nhiệt độ dầu khi chiên bánh rất là quan trọng. Nó sẽ quyết định bánh có nổi vỏ sần hay không. Cô bác, anh chị và các bạn sau khi thử dầu sôi, mình cho một xíu bột vào. Nếu mà viên bột nổi lên lập tức thì mình mới bắt đầu chiên. Để chắc ăn nhất là sau khi thử dầu xong, cô bác, anh chị và các bạn để thêm khoảng 1-2 phút nữa thì mình tắt bếp và cho từ từ bánh vào. Nhớ đặt bánh có khoảng cách, đừng để bánh dính vào nhau. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không tắt bếp thì mình cho bánh vào, phần dầu sẽ thay đổi liên tục. Bánh sau khi chiên có màu sắc không đồng đều. Mình sẽ để như vậy khoảng 1 phút. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm đúng nhiệt độ thì khi đặt bánh vào, trên mặt bột sẽ xuất hiện lập tức những hạt nhỏ li ti. Nếu nhiệt độ không đủ thì bánh sẽ trơn láng. Sau 1 phút, mở lửa trở lại, chiên cho tới khi bánh vàng đều hai mặt. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ trở mặt bánh. Trước khi gấp bánh ra khoảng 1 phút, nhớ tăng lửa lớn hơn để ép dầu ra, giúp cho bánh sau khi chiên không bị ngấm dầu. Mẻ bánh kế tiếp, trước khi cho vào, cô bác, anh chị và các bạn cũng tắt lửa. Mình cho bánh vào, để 1 phút, sau đó mở lửa vừa, chiên cho tới khi bánh vàng đều thì mình tăng lửa lớn khoảng 1 phút để ép dầu và lấy bánh ra. Nếu cô bác, anh chị và các bạn không chiên liền thì sau khi tạo hình xong, mình sẽ đặt bánh vào tủ đông. Khi nào ăn thì mình lấy ra ngoài, đã đông và mình chiên bình thường. Thành phẩm bánh sau khi chiên rất là giòn, phần nhân rất là đặc biệt. Bánh này theo khẩu vị của Hana rất là vừa ăn, không cần phải chấm bất cứ nước chấm gì. Nếu thích, cô bác, anh chị và các bạn có thể kết hợp với tương ớt cũng được. Nếu thích những gì Hana chia sẻ, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn.